để gom xính lễ cho em gái. Tôi bị ép cưới lão quá trong làng. Nào ngờ cưới chẳng bao lâu, lão quá trúng số chục triệu, còn thành tỷ phú. Còn chồng phú nhị đại của em gái thì phá sản nhanh chóng. Cuối cùng còn bạo hành em tôi đến chết. Thế là mẹ đổ hết mọi tội lỗi lên đầu tôi. Giờ cùng tôi đồng quy vu tận. Mở mắt ra lần nữa, tôi đang ở giữa tiếng pháo nổ rộn ràng. Chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, cả đám người xuống lại, nhét tôi vào một chiếc Santana. Lao quá Lâm Hữu Trạch ngồi cạnh tôi, nhìn tôi cười nham nhở. Vợ ơi, cuối cùng tôi cũng cưới được vợ. Nhìn khuôn mặt quen thuộc này, tôi bỗng nhận ra mình tái sinh. Đúng lúc đó, cửa xe đang đóng bỗng bị mở toang. Mẹ tôi kéo tôi ra khỏi xe. Không cưới được, không cưới. Tôi bị ngã nhào xuống đất. Thấy mặt mẹ đầy lo lắng xen lẫn may mắn. Khoảnh khắc đó, tôi biết mẹ cũng tái sinh. Người xung quanh chỉ nghĩ mẹ không nỡ gả con. Cảm động cảnh mẹ con tình sâu đậm mà lau nước mắt. Nhưng Lâm Hữu Trạch và họ hàng hắn hoảng loạn. Làm gì vậy? Lên xe rồi mà đổi ý à? Hồi đó đã thỏa thuận rõ, 30 vạn xính lễ. Không thừa, không thiếu một xu. Giờ mấy người giở trò gì đây? Lâm Hữu Trạch rõ một bộ mặt mẹ tôi. Chuyện đổi ý đòi thêm tiền, bà từng làm rồi. Nhưng mẹ tôi chẳng thèm đáp lại câu hỏi của Lâm Hữu Trạch. Bà bắt đầu xẻ áo cưới trên người tôi. Không cưới được. Lúc này Lâm Hữu Trạch nổi điên thật sự. Liễu Thúy Phân, hồi đó nói rõ một tay giao tiền, một tay giao người. Giờ bà làm sao? Chẳng qua muốn tôi thêm tiền thôi. Tôi nói cho bà biết, không có cửa đâu, 30 vạn xính lễ. Thêm một xu cũng không, bà mà đổi ý. Giờ lập tức trả tiền lại. Tôi dẫn người đi ngay. Nghe Lâm Hữu Trạch đòi trả tiền, em gái tôi, Liễu Như Yên đứng xem kịch cũng hoảng. Vì nếu trả lại 30 vạn xính lễ này, xính lễ của Liễu Như Yên cũng bay luôn. Thế là Liễu Như Yên vội lao lên ngăn mẹ tôi. Không được, không thể trả xính lễ. Mẹ, con biết mẹ không nỡ gả chị. Bao họ hàng đang nhìn kìa. Mẹ mau đưa chị vào xe đi, để còn mở tiệc nữa. Đừng để họ hàng cười nhà ta. Lúc này mẹ tôi đang xẻ áo cưới của tôi. Nhìn thấy Liễu Như Yên, tay cuối cùng cũng dừng lại. Liễu Như Yên thở phào, nhưng giây sau bị mẹ tôi thẳng tay đẩy vào xe. Chị mày không cưới nổi, mày cưới thay mẹ. Mày làm gì vậy? Chỉ thấy mẹ tôi đóng sầm cửa xe, dỗ dành Liễu Như Yên sợ hãi trong xe. Ngoan nào, mẹ làm vì tốt cho con. Cưới thay chị con đi. Mẹ không hại con đâu. Nói xong, mẹ tôi quay người, gào lên với Lâm Hữu Trạch đáng sắc. Con gái lớn tôi không gả nữa. Anh dẫn con gái nhỏ tôi đi đi. Coi như chuyện cũ chúng ta bàn. Như Yên, đi đi. Lâm Hữu Trạch nghe mà ngớ ra, rồi lập tức cười tè tét. Dù tôi với Liễu Như Yên là sinh đôi, nhưng Liễu Như Yên xinh hơn tôi. Học vấn cũng cao, cưới cô ta là chuyện hắn nằm mơ cũng không dám. Nghe mẹ tôi nói, Liễu Như Yên ngớ người. Mẹ, sao lại thế? Con không muốn cưới lão Lâm Hữu Trạch này. Mẹ đẩy con vào hố lửa sao nổi. Thả con ra. Con không cưới. Liễu Như Yên đập cửa xe liên hồi, nhưng Lâm Hữu Trạch nhanh tay khóa chặt cửa. Nói gì cũng không cho cô ta xuống. Dù vậy, Lâm Hữu Trạch với mẹ tôi vẫn nửa tin nửa ngờ. Bà chắc chắn đưa em gái cho tôi chứ? Tôi không có thêm xính lễ cho bà đâu. Chỉ thấy mẹ tôi kiên định đáp. Con rể, tôi chọn anh vì con người anh, chứ không phải tiền. Chỉ cần sau cưới anh đối xử tốt với con gái tôi. Tiền bạc gì chứ, đều là chuyện ngoài lề. Thế là giữa tiếng gào khóc của Liễu Như Yên, Lâm Hữu Trạch lập tức nổ máy xe, chạy biến mất tăm. Nhìn chiếc Santana khuất bóng, mẹ tôi cười tê như nở hoa. Lúc này, mẹ tôi mới kéo tôi đang run rẩy dưới đất lên, mặt đầy khó chịu. Đồ chết tiệt, ngày vui của em mày mà khóc gì? Mày đã cả đời rồi, kiếp này đến lượt em mày hưởng. Mau thay đồ ra cho tao. Đi tiếp khách. Nói xong, mẹ tôi giữa ánh mắt ngỡ ngàng của mọi người,
đẩy tôi vào phòng. Nhưng khi vào phòng, nét buồn giả vờ trên mặt tôi tan biến ngay. Chỉ còn niềm vui bất tận. Vì kiếp trước, người trúng 2.000 vạn thật ra là tôi. Lâm Hữu Trạch chỉ là cái mồi nhử của tôi. Mà mẹ tôi chẳng biết gì cả. Chỉ nghĩ tôi cướp vận may của em. Kiếp này tôi ngồi đợi xem bà tự đào hố chôn mình. Tối hôm đó, Liễu Như Yên thảm hại chạy về nhà. Nhà Lâm Hữu Trạch ở làng bên. Cách nhà tôi không gần. Liễu Như Yên chạy đến rớt cả một chiếc giày. Người ngợm bẩn thỉu. Vừa vào cửa, Liễu Như Yên khóc òa lao vào lòng mẹ. Hỏi mẹ sao hôm nay lại làm vậy? Mẹ, sao không phải chị cưới như đã nói? Sao ban ngày mẹ bắt con thay chị cưới? Chẳng phải đã bảo chị cưới xong? Tháng sau dùng xính lễ làm của hồi môn. Cho con đính hôn với bác Hải sao? Liễu Như Yên khóc tủi thân lắm. Nhưng vẫn không quên hỏi cho rõ. Lúc này mẹ tôi liếc về phòng tôi. Như sợ tôi nghe được. Kéo Liễu Như Yên vào phòng bà ngay. Hai người ở trong đó một lúc lâu. Đến khi Liễu Như Yên theo mẹ ra, mặt không còn vẻ ghét bỏ nữa. Thay vào đó là chút sung sướng đào được vàng. Xem ra, mẹ tôi chắc kể hết chuyện kiếp trước cho Liễu Như Yên nghe rồi. Chỉ thấy Liễu Như Yên nũng nịu với mẹ. Con biết mẹ tuyệt đối không hại con. Vì trời quá tối, mẹ tôi quyết định mai mới đưa Liễu Như Yên về nhà Lâm Hữu Trạch. Khi tôi đang ngồi đọc sách trước giường, Liễu Như Yên bất ngờ đẩy cửa bước vào. Mỉa mai tôi, ông trời thật không công bằng. Để con xấu xí như mày bao năm. Nhưng không sao. Từ nay phú quý ngập trời là của tao. Chị à, muốn trách thì trách. Mày có khuôn mặt giống ba quá, nên mẹ không thích mày. Còn tao nhìn nó bằng ánh mắt như nhìn kẻ điên. Liễu Như Yên, mày biết mày đang nói gì không? Mày điên rồi à? Liễu Như Yên thấy tôi chẳng hiểu ý nó. Lườm tôi khinh khỉnh rồi quay đi. Xong xuôi đi ngủ. Sáng hôm sau, chưa kịp để mẹ tôi đưa Liễu Như Yên về nhà Lâm Hữu Trạch, Lâm Hữu Trạch đã dẫn người làng tìm tới cửa. Mang khí thế không đưa người thì cướp luôn. Lúc này Liễu Như Yên chẳng còn vẻ khóc lóc hôm qua nữa. Trang điểm lộng lẫy, chạy ra nũng nịu với Lâm Hữu Trạch. Lâm Hữu Trạch chưa từng thấy cảnh này, tức giận tan biến ngay. Chẳng mấy chốc dẫn Liễu Như Yên về. Có lẽ để danh chính ngôn thuận. Sau đó Liễu Như Yên kể, người đính hôn với Lâm Hữu Trạch vốn là cô ta. Là tôi cho mặt ra cướp hôn. Kết quả bị mẹ tôi đuổi ngay tại chỗ. Thế là chuyện tôi muốn cướp hôn sự của em gái truyền khắp hai làng. Danh tiếng tôi tụt dốc không phanh, nhưng tôi chẳng thèm để tâm. Thay vào đó, theo chị anh Hoa nhà bên cùng nhau vào thành phố làm công. Thời gian trôi nhanh thật. Trước mắt tôi đã vào nhà máy nửa tháng. Hôm nay tôi chọn đúng ngày. Đi tiệm vé số ven đường mua một tờ. Kiếp trước tôi cũng vào ngày này. Dùng ngày sinh làm số. Mua tờ vé số đổi đời tôi. Nhét tờ vé số vào túi xong, tôi quay về nhà máy. Lúc này nghe ngoài kia gọi tên tôi. Bảo có người tìm tôi. Tôi còn thắc mắc giờ này ai tìm mình chứ. Vừa bước ra đã thấy gã tóc vàng. Gã này tôi quen. Là Lâm Bắc Hải, anh rể phú nhị đại kiếp trước. Nhìn Lâm Bắc Hải tức tối bừng bừng. Chắc đã biết chuyện em tôi cưới rồi nhỉ. Nghĩ tới đây, tôi bật cười. Lúc này Lâm Bắc Hải cũng thấy tôi. Xông tới tát tôi một cái. Đồ hèn, sao mày dám không cưới lão hòa đó? Mẹ mày bảo vì mày sống chết không chịu cưới. Bất đắc dĩ mới để em mày thay. Đừng tưởng tao không biết mày nghĩ gì. Chẳng phải nghĩ em mày cưới lão quá thì tao sẽ cưới mày sao? Ấn cất đi. Mày không tự soi gương xem mày là cái thá gì. Tao cảnh cáo mày, mau đổi lại với em mày ngay. Không thì tao xử mày. Quả nhiên để Lâm Bắc Hải khỏi làm loạn. Mẹ và em tôi đổ hết tội lên đầu tôi. Nhưng tôi đâu phải dạng vừa. Gào thẳng mặt Lâm Bắc Hải, đổi thay. Lâm Bắc Hải, mày bị điên à? Mày đi hỏi quanh 10 làng 8 xóm xem. Từ đầu đính hôn với Lâm Hữu Trạch chưa bao giờ là tao
là Liễu Như Yên ngay từ đầu. Mày tưởng tao muốn cưới mày? Mày có bản lĩnh thật thì đi đổi tao với Liễu Như Yên lại. Mẹ tao bảo Lâm Hữu Trạch sau này chắc chắn sẽ phát đạt, sẽ kiếm được tiền to. Không thì mày nghĩ, hồi đó sao tao phải liều, tao gan mặc áo cưới của em tao. Nguy cơ bị lộ mà lao vào cưới hắn. Lúc này Lâm Bắc Hải mặt không tin nổi. Mày bị điên à? Nhưng tôi thấy rõ, từ vẻ mặt hắn tin lời tôi 3 phần. Mày muốn tin hay không thì tùy. Mẹ tao bảo bà mơ một giấc, mơ thấy Lâm Hữu Trạch thành tỷ phú, còn mơ nhà mày phá sản. Nghe tới câu sau, mặt Lâm Bắc Hải cứng lại ngay. Mẹ mày thật mơ nhà tao có chuyện. Vẻ mặt Lâm Bắc Hải thêm vài phần nặng nề. Vì nhà hắn kiết trước đúng lúc này thực sự gặp vấn đề. Chỉ là chẳng ai biết. Tôi gật đầu, nửa úp nửa mở, kể chuyện kiết trước. Sau khi hắn cưới Liễu Như Yên, nhà phá sản vì cãi nhau, và Lâm Hữu Trạch ra sao. Kể hết ra luôn. Nhìn mặt Lâm Bắc Hải càng ngày càng khó coi. Tôi biết hắn tin đến 8-9 phần. Nếu để tao biết mày lừa tao, thì mày chết chắc. Lâm Bắc Hải nói xong, nghiến răng nghiến lợi quay đi. Xem ra hắn đi tìm sự thật ngày cưới rồi. Nhìn bóng lưng tức tối của Lâm Bắc Hải, tôi không nhịn được nở nụ cười. Trò hay sắp bắt đầu rồi.